người từ lâu đã nhận ra thế giới xung quanh mình rộng lớn, nhưng từ khi khoa học phát triển mạnh mẽ hơn, chúng ta mới hiểu rằng vũ trụ còn rộng lớn hơn tưởng tượng rất nhiều. Và đặc biệt, nó không hề đứng yên mà đang không ngừng giãn nở. Một trong những bằng chứng quan trọng nhất dẫn đến nhận định này chính là hiện tượng dịch chuyển đỏ. Để hiểu dịch chuyển đỏ là gì, trước hết cần nói đến hiệu ứng Doppler. Hiệu ứng này mô tả sự thay đổi tần số hoặc bước sóng của sóng khi nguồn phát và người quan sát chuyển động tương đối với nhau. Ví dụ đơn giản nhất là tiếng còi xe cứu thương. Khi xe tiến lại gần, âm thanh nghe cao hơn. Khi xe đi xa, âm thanh trở nên trầm hơn. Điều này không phải vì nguồn âm thay đổi mà do khoảng cách giữa các làn sóng bị nén lại hoặc kéo giãn ra. Hiệu ứng Doppler không chỉ áp dụng cho âm thanh mà còn cho cả ánh sáng. Khi một nguồn sáng như ngôi sao hoặc thiên hà chuyển động ra xa người quan sát ở trái đất, bước sóng ánh sáng do nó phát ra sẽ kéo dài hơn, khiến ánh sáng dịch chuyển về phía màu đỏ của quang phổ. Hiện tượng này được gọi là dịch chuyển đỏ. Ngược lại, nếu vật thể tiến lại gần, ánh sáng sẽ dịch chuyển về phía màu xanh của quang phổ. Chúng ta có thể phân tích quang phổ ánh sáng của các ngôi sao và thiên hà để xác định hướng chuyển động của chúng. Trong quang phổ này xuất hiện các vạch hấp thụ đặc trưng, được ví như dấu vân tay của các nguyên tố hóa học cấu tạo nên ngôi sao. Khi so sánh vị trí các vạch này với các vạch tiêu chuẩn trong phòng thí nghiệm, người ta có thể nhận ra chúng đang dịch chuyển về phía đỏ hay xanh. Chính sự dịch chuyển này cho biết một ngôi sao đang tiến lại gần hay rời xa trái đất. Đầu thế kỷ 20, nhà thiên văn học Edwin Hubble đã phát hiện ra một điều đáng chú ý. Hầu hết các thiên hà đều có quang phổ bị dịch chuyển về phía đỏ. Không chỉ vậy, thiên hà ở càng xa thì mức độ dịch chuyển về phía đỏ càng lớn. Từ đó có thể thấy các thiên hà đang ngày càng rời xa nhau. Hay nói cách khác, vũ trụ đang giãn nở rộng hơn từng chút một. Phát hiện này đã thay đổi hoàn toàn hiểu biết của con người về vũ trụ. Trước đó, nhiều nhà khoa học tin rằng vũ trụ luôn ở trạng thái tĩnh và bất biến. Nhưng dịch chuyển đỏ lại chứng minh một thực tế hoàn toàn khác. Vì giãn nở được nên vũ trụ có lịch sử, có sự vận động, phát triển và có thể có kết thúc. Đây cũng là một trong những bằng chứng quan trọng ủng hộ cho thuyết vụ nổ lớn Big Bang. Giả thuyết cho rằng vũ trụ bắt đầu từ một điểm siêu nhỏ, sau đó đột nhiên bùng nổ và giãn rộng, to lớn dần theo thời gian. Lý thuyết mới này vừa mở ra một cửa sổ khám phá, giúp con người nhìn sâu hơn vào lịch sử hàng tỷ năm của vũ trụ. Nhưng đồng thời cũng đặt ra một thách thức vô cùng to lớn đối với nhân loại. Liệu rằng bằng sự phát triển vượt bật của khoa học hiện đại, một ngày nào đó chúng ta có thể đi đến các thiên hà xa xôi hay thậm chí là ranh giới cuối cùng của vũ trụ hay không? Và nếu vũ trụ có bắt đầu và kết thúc thì chúng ta sẽ tồn tại qua những mốc thời gian vĩ mô ấy như thế nào?